Ngọc Nhi xin kính chào quý vị khán giả. Quý vị đang quay trở lại với bản tin quốc tế sáng trên kênh FBNC. Bản tin sáng hôm nay, ngày 21 tháng 7 sẽ gồm những thông tin nổi bật sau đây. Tình hình ở Biển Đông và eo biển Đài Loan tiếp tục sục sôi với các hoạt động đáng chú ý từ Trung Quốc. Cụ thể, Philippines tuyên bố xua đuổi tàu hải quân Trung Quốc trên Biển Đông. Trong khi đó, Trung Quốc cảnh báo Mỹ sẽ lãnh hậu quả khi cử máy bay của cơ quan tình báo CIA đến Đài Loan. Trong bối cảnh rộng hơn, căng thẳng Mỹ-Trung vẫn tiếp diễn. Đại phi đoàn F-22 của Mỹ có thể đang nhắm vào Anh tặc cơ Trung Quốc. Về các vụ tấn công mạng, Trung Quốc bác bỏ cáo buộc hậu thuẫn tin tặc, tố Mỹ là kẻ nghe lén bừa bãi. Một số tin nóng khác, Mỹ điều tra vụ hàng loạt nhân viên ngoại giao ở Áo nghi mắc hội chứng Havana bí ẩn. Tàu sân bay Anh sẽ tập trận chung với Nhật Bản để ứng phó với sự trỗi dậy của Bắc Kinh. Căn cứ Nga tại Tajikistan sẵn sàng đẩy lùi sự xâm lược từ Afghanistan. Tất cả sẽ được cập nhật trong bản tin quốc tế ngay sau đây. Thưa quý vị, Biển Đông, khu vực có tầm chiến lược quan trọng hàng đầu thế giới, lại đang tiếp tục dậy sóng. Ngay từ đầu tuần, Philippines cho biết tàu hải cảnh của nước này đã đuổi một chiến hạm của Trung Quốc di chuyển gần bãi Cỏ Rông thuộc quần đảo Trường Sa của Việt Nam. Cụ thể, Hải cảnh Philippines hôm thứ Hai ra thông báo cho biết tàu PRP Capra của họ đã áp sát tàu cứu kéo số hiệu 189 thuộc chiến khu phía Nam của quân đội Trung Quốc khi con tàu di chuyển gần bãi Cỏ Rông vào ngày 13 tháng 7. Ngay trước đó, Hải cảnh Philippines đã phát radio cảnh báo và giám sát chặt chẽ tàu chiến Trung Quốc. Ban đầu, tàu Trung Quốc không phản hồi, khiến phía Philippines phát một cảnh báo khác qua loa phóng thanh. Tiếp đó, thì tàu Trung Quốc di chuyển ra xa sau lời cảnh báo cuối cùng của tàu PRP Capra. Tuy nhiên, tàu Trung Quốc khẳng định không ở trong vùng đặc quyền kinh tế của Philippines, đồng thời yêu cầu tàu đối phương phải giữ khoảng cách ít nhất 2 hải lý. Về hành động của các bên trên Biển Đông, trước đó, phát ngôn viên Bộ Ngoại giao Lê Thị Thu Hằng khẳng định Việt Nam mong muốn các nước tiếp tục đóng góp tích cực vào việc duy trì hòa bình, ổn định trên cơ sở luật pháp quốc tế tại khu vực Biển Đông. Người phát ngôn Bộ Ngoại giao khẳng định đây là mục tiêu, lợi ích, trách nhiệm và nguyện vọng chung của tất cả các quốc gia và cộng đồng quốc tế. Không chỉ có Biển Đông mà eo biển Đài Loan cũng sục sôi với các động thái mới của hai đại kình địch Mỹ-Trung. Cụ thể, Trung Quốc vô cùng tức giận khi một máy bay của Cơ quan Tình báo Trung ương Mỹ CIA hạ cánh xuống Đài Loan hôm 19 tháng 7. Bắc Kinh cho rằng Washington đang có hành động khiêu khích theo chiến lược Salami cắt lát. Sau đó thì gửi tín hiệu sai lầm cho thế lực muốn ly khai của hòn đảo và những động thái này sẽ phải lãnh hậu quả nghiêm trọng. Cụ thể, chiếc L-130, phiên bản dân sự của máy bay vận tải C-130 không quân Hoa Kỳ đã hạ cánh xuống sân bay quốc tế Đào Viên của Đài Loan vào ngày thứ Hai, báo hiệu một tuần lễ đầy căng thẳng của hai siêu cường thế giới. Chuyến bay mới đây còn liên quan đến Cơ quan Tình báo Trung ương Mỹ CIA. Máy bay đổ lại ở sân bay khoảng 1 tiếng để bốc dỡ hàng hóa và xếp lên hàng hóa mới, phục vụ cho một công tác của Viện Hoa Kỳ ở Đài Loan. Trên thực tế, thì cơ quan này có vai trò giống như Đại sứ quán Mỹ ở hòn đảo 23 triệu dân. Các hoạt động đáng chú ý của Mỹ có thể nhằm mục đích gửi tín hiệu tái khởi động cho Hiệp định Thương mại Mỹ-Đài hoặc nhằm hậu thuẫn cho Đài Loan mạnh mẽ hơn trong bối cảnh Trung Quốc tăng cường diễn tập thị uy sức mạnh ở eo biển. Vì vậy, chẳng trách Bắc Kinh nổi cơn thịnh nộ khi nhìn thấy liên tiếp các chuyến bay của Mỹ hạ cánh ở Đài Loan. Chuyên gia quân sự Fu Guangzhou nói với thời báo Hoàn Cầu, máy bay L-130 có kích thước trung bình và hoàn toàn có thể được dùng để vận chuyển quân trang, ngay cả khi nó được sử dụng bởi Viện Hoa Kỳ ở Đài Loan cho mục đích dân sự. Việc điều lại máy bay này đến hòn đảo này rõ ràng là một động thái khiêu khích. Trước đó, Không quân Mỹ cũng gửi máy bay quân sự C-146A viện trợ 750.000 liều vaccine cho Đài Loan vào ngày 7 tháng 7. Trước những hành động điều máy bay của Mỹ, người phát ngôn Bộ Quốc phòng Trung Quốc Ngô Quân cho biết, Trung Quốc đại lục sẽ không cho phép các hành động này trở thành thông lệ. Chúng tôi chắc chắn có biện pháp chặn đứng điều đó. Ông Ngô cảnh báo rằng Đài Loan là một phần lãnh thổ Trung Quốc, vùng biển, vùng trời của Đài Loan cũng là của Trung Quốc. Vì vậy, bất kỳ chiến hạm hay chiến cơ nào xâm phạm lãnh hải và không phận của Trung Quốc đều phải trả cái giá đắt. Ngoài ra, truyền thông Trung Quốc cho rằng Mỹ đang thực hiện chiến lược Salami cắt lát, nghĩa là thực hiện hàng loạt hành động khiêu khích nhưng không đủ nghiêm trọng để làm bùng nổ xung đột vũ trang. Thế nhưng, giống như những miếng salami xếp cạnh nhau để trở thành món ăn hoàn chỉnh, thì từng hành động nhỏ của Mỹ dường như là các bước trong kế hoạch chiến lược toàn diện hơn. Trung Quốc tỏ ý sẽ phá vỡ kế hoạch lớn này và ra sức ngăn cản Mỹ tiếp sức cho Đài Loan phát triển năng lực quốc phòng. Trong
Trong lúc Mỹ liên tục có động thái đáp máy bay quân sự đến Đài Loan trêu ngư Trung Quốc, thì phía Đài Loan vào hôm qua 20 tháng 7 lại thông báo sẽ mở một văn phòng Đài Loan như một đại sứ quán trên thực tế của hòn đảo ở Litva, quốc gia vùng Baltic. Điều này như một động thái thêm gió vào bão, có nguy cơ khiến Trung Quốc bùng nổ cơn giận dữ của mình. Theo Reuters, thông báo được đưa ra bởi lãnh đạo cơ quan ngoại giao Đài Loan Ngô Chiêu Tiếp trong cuộc phỏng vấn với các phóng viên tại Đài Bắc. Tuy vậy, ông Ngô không nói rõ khi nào văn phòng Đài Loan này sẽ mở cửa. Ông Ngô cho biết Đài Loan và Litva đều mong muốn bảo vệ các thể chế dân chủ. Ông tin rằng thông qua sự kết nối chặt chẽ, các giá trị chung, thì người dân hai bên có thể cùng nhau đóng vai trò tích cực trong cộng đồng quốc tế và đóng góp vào hòa bình, ổn định và thịnh vượng của thế giới. Ngay lập tức, văn phòng đại diện Mỹ tại Đài Loan thể hiện thái độ hoan nghênh động thái này. Chỉ có 15 quốc gia có quan hệ ngoại giao chính thức với Đài Loan, nhưng nhiều quốc gia khác có đại sứ quán trên thực tế, thường được gọi dưới danh nghĩa là văn phòng thương mại, như trường hợp của Liên minh châu Âu, trong đó có Litva là một quốc gia thành viên. Hồi tháng 3 năm nay, Litva đã ra thông báo rằng họ có kế hoạch mở văn phòng doanh nghiệp của riêng mình tại Đài Loan nhằm tăng cường và đa dạng hóa mối quan hệ ngoại giao kinh tế với khu vực châu Á. Quyết định sau đó khiến Bắc Kinh tức giận. Tháng trước, quốc gia vùng Baltic cũng đã thông báo về việc sẽ tặng 20.000 liều vaccine COVID-19 cho Đài Loan. Được biết, Litva đã nhiều lần phát tín hiệu bất mãn mạnh mẽ với Trung Quốc về nhóm 17+1, nhóm thương mại không chính thức giữa Trung Quốc và 17 quốc gia Trung và Đông Âu, vì cho rằng họ không được lợi ích gì cả. Theo Reuters, Trung Quốc đã luôn coi Đài Loan là một lãnh thổ của mình và gia tăng áp lực buộc các nước không giao kết với Đài Loan. Do vậy, việc hòn đảo cố tìm cách tăng cường ngoại giao trên trường quốc tế là một hành động khiến Bắc Kinh không thể chấp nhận được. Thưa quý vị, cách đây 4 ngày, FBC đã đưa tin về việc Mỹ sẽ đem một đại phi đoàn hơn 20 chiếc F-22 Raptors được mệnh danh là vua bầu trời đến khu vực Tây Thái Bình Dương để tham gia cuộc tập trận Indo-Pacific 2021. Về uy lực của dòng tiêm kích thế hệ thứ 5 tiên tiến nhất thế giới này của Mỹ, chúng tôi cũng đã điểm qua sơ bộ. Thế nhưng mới đây, các chuyên gia quân sự còn bóc tách thêm ý đồ chiến thuật từ không quân Mỹ, có khả năng sẽ dùng F-22 để nhắm thẳng vào các oanh tạc cơ ném bom chiến lược thế hệ tiếp theo của Trung Quốc. South China Morning Post dẫn lời các nhà phân tích nhận định rằng một đại đội máy bay chiến đấu lớn bất thường của Mỹ được triển khai để tham gia một cuộc tập trận hải quân là một lời cảnh báo rõ ràng đối với Trung Quốc. Bên cạnh đó, đây có thể là những sát thủ được Mỹ tung ra huấn luyện nhằm chống lại các máy bay ném bom chiến lược thế hệ tiếp theo của Trung Quốc. Một thế hệ chiến cờ bí ẩn tiếp theo của Trung Quốc được cho là chiếc Tây An H-20. Máy bay ném bom chiến lược có thể mang thiết kế cánh tàng hình giúp nó tấn công các mục tiêu trong chuỗi đảo thứ hai ở Tây Thái Bình Dương, trải dài từ Đông Nam Nhật Bản tới đảo Guam và phía Nam Indonesia. Thậm chí Trung Quốc có tham vọng còn vươn xa tầm tấn công hơn thế nữa. H-20 sẽ được trang bị tên lửa hạt nhân và tên lửa thông thường có trọng lượng cất cánh tối đa ít nhất 200 tấn và trọng tải lên đến 45 tấn. Nó được kỳ vọng sẽ bay ở tốc độ cận âm và có khả năng bắn 4 tên lửa hành trình tàng hình siêu thanh cực mạnh. Trước sự đe dọa về các loại thế hệ vũ khí tiên tiến của Trung Quốc, cộng thêm sự cạnh tranh ngày càng gia tăng giữa Washington và Bắc Kinh trong các lĩnh vực từ nhân quyền đến phát triển quân sự, ông Joe Bo, một đại tá cấp cao đã nghỉ hưu và hiện là thành viên cao cấp tại Trung tâm Chiến lược và An ninh Quốc tế của Đại học Thanh Hoa, cho biết việc triển khai một phi đội lớn các máy bay chiến đấu tiên tiến trong một cuộc tập trận của Mỹ gần Trung Quốc sẽ chỉ góp phần đổ dầu vào lửa. Về phía Bộ Tư lệnh Ấn Độ Dương-Thái Bình Dương của Hoa Kỳ đã thông báo rằng cuộc tập trận Pacific Iron 2021 sẽ giúp lực lượng chiến cơ Mỹ tiến vào khu vực Ấn Độ Dương-Thái Bình Dương và trải qua huấn luyện để thích nghi cũng như trở thành một sự hiện diện đáng gờm hơn bao giờ hết. Thông báo trước đó cũng cho biết 10 máy bay chiến đấu F-15 Strike Eagle từ căn cứ không quân Mountain Home ở Idaho và 2 máy bay vận tải C-130J Hercules từ căn cứ không quân Yokata ở Nhật Bản cũng sẽ tham gia cùng với 25 chiếc F-22 trong cuộc tập trận Indo-Pacific 2021 diễn ra ở đảo Guam và đảo Tinian ở phía Tây Thái Bình Dương. Đứng trước đòn liên thủ từ Mỹ, Anh, Úc, EU và các nước NATO cáo buộc Trung Quốc tài trợ cho các hoạt động tin tặc, các đại sứ quán Trung Quốc ở khắp nơi trên thế giới đã quyết liệt lên tiếng bác bỏ những lời buộc tội, thậm chí tố ngược lại Hoa Kỳ đang lạm dụng lợi thế công nghệ của mình để thực hiện hành vi nghe trộm bừa bãi trên toàn thế giới.
Cơ quan đại diện ngoại giao của Trung Quốc tại 5 quốc gia và Liên minh châu Âu đã cùng lên tiếng bác bỏ các cáo buộc của Hoa Kỳ rằng Bắc Kinh tài trợ cho một cuộc tấn công vào email Microsoft Exchange, đồng thời khẳng định cáo buộc là một âm mưu chính trị thiếu bằng chứng. Anh, Úc, EU và NATO nằm trong số những nước cùng với Mỹ đã đổ lỗi cho Trung Quốc về vụ tấn công mạng. Thậm chí, một tuyên bố do Đại sứ quán Trung Quốc tại Brussels đưa ra hôm thứ Ba không nêu tên Mỹ, nhưng cho biết một quốc gia nào đó ở phương Tây đã lạm dụng lợi thế công nghệ của mình trong nhiều năm để thực hiện việc nghe trộm kinh khủng, ngay cả đối với các đồng minh thân cận của họ. Đại sứ quán Trung Quốc tiếp tục cáo buộc, trong khi nước phương Tây này tự hào là người bảo vệ an ninh mạng, nhưng thực ra lại đang cố gắng thao túng và thúc đẩy các đồng minh của mình hình thành các vòng tròn nhỏ và liên tục bôi nhọ, tấn công các quốc gia khác về vấn đề an ninh mạng. Nguyên văn tuyên bố của Đại sứ quán Trung Quốc tại châu Âu có đoạn viết, những động thái như vậy hoàn toàn phơi bày những tiêu chuẩn kép và thói đạo đức giả. Cũng cần lưu ý rằng NATO đã đưa ra những cáo buộc liên tục và vô căn cứ chống lại Trung Quốc, cố gắng phá vỡ những hạn chế về địa lý và lĩnh vực của nước này dưới chiều bài an ninh mạng và các vấn đề khác. Chúng tôi đang theo dõi sự phát triển này với sự chú ý chặt chẽ. Cơ quan đại diện ngoại giao Trung Quốc tại Brussels còn nhấn mạnh chính Trung Quốc mới là nạn nhân chính của các cuộc tấn công mạng. Trích dẫn một báo cáo chính thức năm 2020 cho biết khoảng 5,31 triệu máy chủ trên đại lục Trung Quốc bị kiểm soát bởi khoảng 52.000 máy chủ ở nước ngoài, gây tổn hại nghiêm trọng đến an ninh quốc gia, sự phát triển kinh tế và xã hội của Trung Quốc, cũng như cuộc sống của người dân. Do vậy, Trung Quốc kêu gọi các quốc gia liên quan tuân thủ các chuẩn mực quốc tế về không gian mạng và thực hiện các biện pháp cụ thể và tức thời để điều tra và ngăn chặn các hoạt động độc hại trên không gian mạng. Trước đó, các cơ quan đại diện ngoại giao của Trung Quốc tại Na Uy, Canada, Anh, New Zealand và Mỹ cũng đưa ra nhận xét tương tự. Đại sứ quán Trung Quốc tại Washington gọi các cáo buộc gián điệp mạng là vô trách nhiệm, thiếu thiện chí và thiếu bằng chứng. Tham gia vào màn tố tụng đầu tuần cùng Mỹ và Liên minh các nước còn có Na Uy. Theo đó, nước này cũng đã chính thức xác nhận vụ tấn công mạng hồi tháng 3 khiến cho các email mật của Quốc hội nước này bị rò rỉ có liên quan đến những tin tặc ở Trung Quốc. Ngay lập tức, Đại sứ quán Trung Quốc tại Na Uy đã lên tiếng phủ nhận và yêu cầu Na Uy trình bày được những chứng cứ rồi hãy ra quyết định kiện cáo. Nguyên văn Đại sứ quán Trung Quốc tại Na Uy cho biết trong một tuyên bố hôm thứ Ba ngày 20 tháng 7 rằng Trung Quốc là nước bảo vệ an ninh mạng và luôn kiên quyết phản đối và trấn áp mọi hình thức tấn công mạng. Trong khi đó, một nhóm các quốc gia và tổ chức phương Tây khác cũng đưa ra các cáo buộc liên quan đến an ninh mạng nhằm vào Trung Quốc. Có lý do để đặt câu hỏi và nghi ngờ liệu đây có phải là một hành động thao túng chính trị thông đồng hay không. Do vậy, phía Trung Quốc đã yêu cầu phía Na Uy cung cấp bằng chứng cho lời buộc tội của mình và tuyên bố sẵn sàng hợp tác với tất cả các bên liên quan dựa trên các dữ kiện và bằng chứng để cùng chống lại các hoạt động bất hợp pháp trong không gian mạng. Tuy nhiên, Đại sứ quán Trung Quốc nhấn mạnh lại lập trường phản đối mạnh mẽ những cáo buộc vô căn cứ và bôi nhọ đối với Trung Quốc và chính trị hóa các vấn đề liên quan. Chuyển sang tin tức về một cuộc tấn công bí ẩn khác, thường được biết đến với cái tên Hội chứng Havana. Bộ Ngoại giao Mỹ hôm 19 tháng 7 khẳng định đang tích cực điều tra về các sự cố sức khỏe đối với một số quan chức Mỹ ở thủ đô Viên của Áo nghi ngờ đã mắc hội chứng Havana. Trước đó, tạp chí New Yorker báo cáo hàng chục nhân viên tình báo, nhà ngoại giao và nhiều nhân viên khác của Mỹ gặp hội chứng bí ẩn Havana. Các triệu chứng của căn bệnh này khá đa dạng, bao gồm chấn động não, nghe thấy âm thanh lạ hoặc có cảm giác nôn nao khó diễn tả. Nhiều vụ việc được báo cáo ở châu Âu, Trung Quốc, Uzbekistan, Nga cùng một số nước khác. Hồi tháng 12 năm ngoái, thì Viện Khoa học Quốc gia Mỹ đã gửi báo cáo cho Bộ Ngoại giao cho rằng nguyên nhân gây ra hội chứng Havana có thể là năng lượng tần số vô tuyến xung định hướng. Liên quan việc hàng loạt quan chức gần đây báo cáo tình trạng sức khỏe bất ổn ở thủ đô nước Áo, người phát ngôn Bộ Ngoại giao Mỹ Ned Price cho biết, trong vấn đề ở Viên, chúng tôi đang hợp tác chặt chẽ với các đối tác để tích cực điều tra về nguyên nhân sự cố sức khỏe đang xảy ra trong cộng đồng nhân viên Mỹ ở Đại sứ quán. Bộ trưởng Quốc phòng Anh Ben Wallace mới đây cho biết, nhóm tác chiến do tàu khu trục HMS Queen Elizabeth dẫn đầu, chiến hạm được xem là tuyệt tác của Hải quân Hoàng gia Anh, sẽ đến thăm Nhật Bản vào tháng 9. Thông tin được Bộ trưởng Ben Wallace cho biết với đài NHK khi ông đang có chuyến thăm đến Nhật Bản vào hôm thứ Hai 19 tháng 7 và gặp gỡ Bộ trưởng Quốc phòng Nhật là Nobuo Kishi. Theo NHK, thì Vương quốc Anh đóng vai trò ngày càng quan trọng trong khu vực Ấn Độ-Thái Bình Dương và London thể hiện sự cam kết của mình bằng các hoạt động của tàu HMS Queen Elizabeth. Chiến hạm này đã rời cảng Portsmouth vào tháng 5 và đang tuần hành tự do trên Ấn Độ Dương.
Chiến hạm cũng sẽ diễn tập chung với các lực lượng phòng vệ Nhật Bản trong vài tháng tới. Trước đó, các tàu chiến của Nhật và tàu sân bay Anh đã tập trận chung ở vịnh Aden, ngoài khơi của Somalia. Bộ trưởng Quốc phòng Anh Wallace cho biết tàu sân bay HMS Queen Elizabeth cùng với các tàu Hà Lan và Hoa Kỳ sẽ ghé thăm nhiều cảng khác nhau trên khắp Nhật Bản. Trong cuộc họp mới đây với Nhật Bản, thì ông Wallace nhấn mạnh điều quan trọng là hai nước Anh, Nhật chia sẻ các giá trị chung, bao gồm tôn trọng dân chủ, tự do. Ông bày tỏ đôi bên sẽ hợp tác chặt chẽ hơn nữa để ứng phó với các mối đe dọa an ninh từ Trung Quốc và Triều Tiên. Đại sứ Nga tại Kazakhstan nói với truyền thông vào đầu tuần này, căn cứ quân sự của Nga đóng tại Kazakhstan đã sẵn sàng đẩy lùi bất kỳ sự xâm lược tiềm tàng nào từ những tổ chức cực đoan ở Afghanistan. Ông Lyakhin Frolov cho biết, theo thỏa thuận tương ứng với Tajikistan, căn cứ quân sự thứ 201 của Nga đóng tại nước Cộng hòa này là cơ quan bảo đảm an ninh và ổn định ở biên giới phía nam của vùng trách nhiệm thuộc Tổ chức Hiệp ước An ninh Tập thể CSTO do Nga dẫn đầu. Vị đại sứ này bày tỏ tin tưởng rằng nếu cần thiết, căn cứ này sẽ đẩy lùi bất kỳ hành động gây hấn nào từ các tổ chức khủng bố Afghanistan. Căn cứ quân sự giúp Tajikistan đào tạo nhân viên của lực lượng vũ trang. Ông Lyakhin Frolov nhấn mạnh phía Nga tham gia vào các nỗ lực củng cố biên giới Tajikistan-Afghanistan. Tình hình an ninh của Afghanistan xấu đi đáng kể vào tháng 4 sau khi Tổng thống Mỹ Joe Biden thông báo rằng hoạt động của lực lượng vũ trang Mỹ ở đó sắp kết thúc. Theo báo cáo của Lầu Năm Góc, vào ngày 13 tháng 7, 95% quân số của Mỹ đã được rút đi. Trong bối cảnh đó, phong trào Taliban đã giành quyền kiểm soát khoảng 85% lãnh thổ của nước Afghanistan, bao gồm các khu vực biên giới với 5 quốc gia Iran, Trung Quốc, Pakistan, Tajikistan và Turkmenistan. Dòng người tị nạn đến các nước láng giềng Tajikistan và Uzbekistan ngày càng tăng trong thời gian gần đây do tình hình ngày càng tồi tệ ở Afghanistan. Tajikistan đã đưa vào lãnh thổ của mình vài trăm người tị nạn từ Afghanistan. Thưa quý vị, Ủy ban Biên giới Nhà nước Belarus mới đây cho biết lực lượng biên phòng Belarus đã bắt giữ một số người di cư bất hợp pháp từ Litva. Điều đáng chú ý là những người vượt biên đã tố họ bị giam giữ ở trại tị nạn Litva, sau đó bị sử dụng bạo lực để tra tấn và bị ép vượt biên sang Belarus. Ủy ban Biên giới Nhà nước cho biết lực lượng biên phòng Belarus đã bắt giữ 3 nhóm người di cư bất hợp pháp vượt biên từ Litva, trong đó có cả phụ nữ đang mang thai. 12 người trong nhóm người di cư mang quốc tịch Iraq và cho biết họ đến từ một trại tị nạn ở Litva. Theo chia sẻ từ những người này, họ đã bị lực lượng biên phòng Litva triệu tập để thẩm vấn và cố gắng buộc họ phải thú nhận hành vi hối lộ lực lượng biên phòng Belarus để giúp họ vượt biên. Báo cáo của Belarus còn ghi nhận lời khai rằng những người di cư đã bị bỏ đói và đánh đập. Sau khi thẩm vấn, họ bị đưa đến biên giới và bị dọa bằng súng, buộc phải băng qua Belarus. Có người còn nói rằng họ bị lực lượng Litva xé hộ chiếu và buộc trục xuất sang Belarus. Có thể nói câu chuyện di cư đã khiến cho Litva và Belarus gia tăng mâu thuẫn, khi Litva cáo buộc hàng trăm người di cư, chủ yếu từ Iraq, đã vượt qua biên giới trong những ngày vừa qua sau khi được giới chức Belarus đưa tới. Litva vào hôm 9 tháng 7 đã phải xây dựng một bức tường dọc biên giới. Vào ngày 2 tháng 7, một chế độ khẩn cấp đã được áp dụng đối với một cuộc khủng hoảng di cư. Ở phía ngược lại, Tổng thống Belarus Alexander Lukashenko hồi cuối tháng 5 tuyên bố nước này sẽ không hỗ trợ ngăn cản người di cư vượt qua biên giới phía Tây để vào EU nữa. Quyết định này được đưa ra sau khi EU áp đặt các lệnh trừng phạt lên Belarus liên quan đến vụ một máy bay chở khách của Ireland buộc phải hạ cánh xuống Belarus nhằm bắt giữ một nhà báo bất đồng chính kiến có mặt trên chuyến bay. Cùng với bài toán nhập cư thì châu Âu cũng đang đau đầu với hàng loạt vấn đề hóc búa khác, bao gồm biến đổi khí hậu. Vào hôm 18 tháng 7, lũ quét tấn công miền Nam nước Đức giữa lúc đợt mưa lũ tồi tệ nhất lịch sử 60 năm qua đã khiến cho hơn 150 người Đức thiệt mạng. Một quận ở Bavaria giáp với biên giới Áo chính là khu vực gần đây nhất bị thiên tai tấn công ở Đức. Mưa lớn kỷ lục đã gây ra lũ quét, tàn phá nhà cửa và khiến ít nhất một người thiệt mạng. Trong khi đó, theo Reuters, chỉ riêng nơi chịu ảnh hưởng nặng nề nhất của đợt lũ lịch sử là khu vực Ahrweiler của thành phố Cologne, đã có khoảng 110 người tử vong. Cảnh sát dự đoán thêm nhiều thi thể sẽ được tìm thấy trong vài ngày tới khi nước lũ rút xuống. Các nhà khoa học Đức cho rằng biến đổi khí hậu đóng vai trò lớn, khiến lượng mưa tăng cao đột biến ở châu Âu trong thời gian gần đây. Tuy nhiên, báo cáo cụ thể về sự tác động của biến đổi khí hậu sẽ cần có thêm thời gian nghiên cứu trong nhiều tuần. Canada mới đây cho biết xứ sở lá phong sẽ đón tiếp những du khách Mỹ đã tiêm phòng đủ 2 liều vaccine COVID-19. Quy định mới của Canada dự kiến sẽ có hiệu lực từ ngày 9 tháng 8 sắp tới. Trước đó, hai nước hàng xóm Bắc Mỹ đã cấm đi lại suốt 16 tháng để chống dịch COVID-19, khiến ngành du lịch chịu nhiều tổn thất.
Trong thời gian tới, chính phủ Canada cũng cho phép nhập cảnh đối với hành khách nhiều quốc gia khác bên cạnh Mỹ. Việc nới lỏng dần các biện pháp kiểm soát biên giới sẽ tiến hành từ ngày 7 tháng 9. Tuy nhiên, Canada sẽ liên tục cân nhắc dựa trên tình hình số ca nhiễm COVID-19. Thủ tướng Justin Trudeau phát biểu, nhờ vào tỷ lệ tiêm phòng tăng lên và số ca nhiễm hàng ngày giảm xuống, chúng ta có thể điều chỉnh các biện pháp kiểm soát ở biên giới. Theo chính phủ Canada cho biết, khoảng 50% người dân Canada đã tiêm đủ 2 liều vaccine và 75% dân số nhận được ít nhất 1 liều tiêm. Việc nối lại di chuyển ở biên giới được kỳ vọng giúp vực dậy ngành du lịch ở cả Mỹ và Canada. Sau thời gian dài sa sút, hai nước đã cấm mọi di chuyển không thiết yếu bằng đường bộ kể từ tháng 3 năm 2020 khi dịch bùng phát mạnh. Sau đó, Mỹ cho phép người Canada nhập cảnh bằng đường hàng không, nhưng Canada không thực hiện điều tương tự. Cũng nói về chuyện tái mở cửa kinh tế sau đại dịch, chắc chắn hàng triệu du khách đã được tiêm vaccine trên thế giới và có cơ hội chu du trở lại đang cảm thấy rất hào hứng. Và hãy kết thúc bản tin ngày hôm nay bằng những hình ảnh đầy niềm vui của các du khách Anh Quốc đến đảo Corfu ở Hy Lạp vào thứ Hai ngày 19 tháng 7. Làn sóng du khách này đã dâng cao ngay sau khi nước Anh nới lỏng các quy tắc kiểm soát dịch với người nhập cảnh. Được biết, động thái này nằm trong kế hoạch lớn của Thủ tướng Boris Johnson để đem lại cho người dân sự tự do, thoát khỏi các quy định nghiêm ngặt để phòng chống Covid-19 trong suốt một năm nay. Theo quy định mới của chính quyền Thủ tướng Johnson, từ ngày 19 tháng 7, người Anh trở về từ Hy Lạp không còn phải tự cách ly. Điều này khiến cho những tín đồ du lịch Anh Quốc cảm thấy vô cùng phấn khích. Nữ du khách Annette cho biết khi đặt chân xuống sân bay ở Corfu, Hy Lạp, tôi đã chờ điều này từ rất lâu rồi, không thể chờ đợi thêm nữa. Kỳ nghỉ này đến thật đúng lúc. Một du khách khác là anh Ronald Cavill cho biết thật tuyệt vời, đã 1 năm rưỡi chúng tôi chẳng được đi đâu cả. Người Anh vốn đóng góp rất lớn cho thị trường du lịch Hy Lạp với những hòn đảo nghỉ dưỡng như Corfu, phụ thuộc mạnh mẽ vào du khách Anh. Ông Von Garis, Chủ tịch Hiệp hội Khách sạn đảo Corfu chia sẻ, chúng tôi phấn khởi khi có thể đón du khách Anh trở lại. Và rất vui là họ cũng không cần phải cách ly khi về nước. Trong khi đó, anh George Likavis, chuyên viên tư vấn trong ngành du lịch ở đảo Corfu hôm 19 tháng 7 bày tỏ, hôm nay là ngày tự do cho người dân Anh, cũng là ngày tự do cho chúng tôi ở Corfu. Chúng tôi đã sẵn sàng đón các vị khách từ xứ sở sương mù trở lại, không cần đeo khẩu trang. Đó là điều mà chúng tôi trông đợi từ khi bước vào cao điểm du lịch mùa hè năm nay. Hy vọng lượng khách vẫn sẽ tăng lên đến ít nhất là hết tháng 10. Hy Lạp đang đặt nhiều kỳ vọng vào mùa du lịch năm 2021. Ở quốc gia bên bờ Địa Trung Hải, cứ 5 người lao động thì có 1 người làm việc trong ngành du lịch. Thế nhưng Covid-19 đã giáng đòn nặng nề cho ngành công nghiệp không khói này, khiến doanh thu tụt dốc không phanh trong năm ngoái. Dù vậy, mọi việc đang dần chuyển biến tươi sáng hơn cho cả du khách Anh, đảo Corfu và cả ngành du lịch Hy Lạp nói chung. Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin quốc tế sáng ngày 21 tháng 7 trên kênh FBC. Những tin tức mới nhất và nóng nhất xoay quanh vấn đề chính trị, xã hội và đời sống trên toàn cầu cũng sẽ có trong các bản tin quốc tế tiếp theo phát sóng vào lúc 8 giờ sáng hàng ngày trên kênh FBC. Xin chào tạm biệt quý vị và hẹn gặp lại.